Chào các bạn, hôm nay Hồng Anh DIY muốn giới thiệu với các bạn là cái cách mà mình kết nối một con Arduino với một cái màn hình LCD I2C. Thì cái màn hình này nó gọi là LCD thì nó có nhiều loại các bạn. Nó có loại là này là loại nhỏ nhất là 16 cột và hai hàng, có nghĩa là các bạn ghi được 16 ký tự cái hàng thứ nhất và 16 ký tự cái hàng thứ hai, nó gọi là 1602 ha. Đó. Thì nó có loại 1604, 2002 và 2004 nữa. Thì loại này loại nhỏ nhất. Thì các bạn thấy là cái dãy chân nối của LCD nó rất nhiều chân. Nếu mà mình connect trực tiếp, mình dùng cái phương pháp cũ rồi là cái phương pháp thủ công á, thì nó sẽ mất những cái chân, nhiều chân của Arduino. Nhưng mà mình dùng cái I2C này mình mất có hai chân. Đó, bạn coi này, đó nó gồm có hai chân nguồn ha, lại trên đây. Đó, chân nguồn 5V mình sẽ cấp từ Arduino qua, còn hai chân này mình sẽ cấp vô cái chân A4 A5 ha. Thì chân A5 này là chính là chân xung lắp, và các bạn đấu vô SCL này. Đó, SCL. Còn cái chân A4 các bạn sẽ đấu vô cái dây, cái đường data của nó là SDI là hai chân này. Đó. Thì mình sẽ dùng lại cái mạch bữa hổm cái video trước mình hướng dẫn là cách đọc giá trị biến trở bằng Arduino. Thì nay mình lắp thêm cái mạch này vô nữa. Thì cái mạch các bạn nào chưa coi cái video trước của mình thì coi lại. Cái này không có gì các bạn. Thì cái nguồn 5V nó mình nối từ Arduino chỗ này nè. Thì chỗ này mình đưa lên đây thôi. Thì từ đây mình cấp ra nguồn ra cho hai cái thiết bị. Một là cái biến trở, một là cái biến trở để mình đọc giá trị, hai là cái nguồn cho cái LCD, và hai chân hai tu á. Rồi mình đấu cho 4A5 này thôi. Rồi vậy là xong. Thì rồi đây là phần lập trình cho các bạn. Thì bắt đầu tiên mà để các bạn xài được cái con LCD mà AC2 á, thì các bạn phải vô cái phần library cho mình, và các bạn tìm library này nha, Liquid Crystal I2C. Thì các bạn thấy ở dưới đây, các bạn sẽ bấm vô install cho mình ha. Còn mình là mình install rồi nên chỉ có chữ demo thôi. Sau khi các bạn install xong đâu đấy thì nó sẽ hiện ở trong cái include library này, nó sẽ hiện ở đây rồi. Thì các bạn cần xài nó, các bạn cứ vô đây, các bạn bấm thì nó nhảy ra đây thôi. Thì sau khi nó nhảy ra đây, các bạn copy cho mình cái chữ này. Cái chữ này là mình gọi cái library ra mình xài. Thì bắt đầu mình đặt cái tên của cái LCD của mình là LCD luôn, LCD nhỏ thôi. Rồi chấm. Các bạn bắt đầu các bạn ghi cho mình là địa chỉ của cái LCD này. Rồi xong các bạn ghi cho mình là số 16, số 2. Số 62 là 16 cột và hai dòng đó các bạn. Đó, vậy là xong. Sau khi khai báo xong thì các bạn vô cái phần này, các bạn khởi động cái LCD lên. Thì mình có cái lệnh là LCD chấm init nha các bạn. Đó, mình khởi động nó lên. Rồi sau đó là mình bật cái đèn nó lên, backlight. Đó, vậy đó các bạn. Thì nó đã khởi động lên được, khởi động và nó bật cái đèn lên ha. Thì sau đó mình in ra thôi. LCD chấm print thôi các bạn. Thì mình muốn ra cái gì? Mình muốn ra cái chữ là số. Được chưa các bạn? Đầu tiên mình phải set cái cursor nằm đâu. Thì đầu tiên là LCD chấm set cursor. Có nghĩa là mình báo là mình in bắt đầu từ đâu. Thì thường là mình in từ 0 0 là cột 1 dòng 1 ha. Rồi sau đó là các bạn in chữ sâu, rồi sau đó in cái giá trị sau. Thì cũng y chang như vậy thôi, in cũng y chang ha. Rồi mình copy ra hai lần, rồi chỗ này mình sẽ in giá trị sâu lên. Rồi như mình cũng đã nói trước là các bạn phải cho nó hai cái khoảng trống. Rồi sau đó cái này delay có rồi ha các bạn. Vậy là xong. Thì mình compile coi có lỗi gì không. Cái compile này các bạn. Dấu chấm này sai. Rồi compile lại. Rồi xong các bạn ha. Rồi bây giờ bắt đầu mình đao xuống để bắt đầu coi màn hình đây ha. Mình sẽ đao xuống. Rồi xong rồi các bạn. Rồi bây giờ sau khi xong thì LCD nó khởi động lên ha. Rồi nó có cái chỉ sâu. Thì mình xoay biến trở nó. Các bạn coi ha. Cái chỉ sâu nó sẽ thay đổi. Các bạn thấy không? Nó tăng giảm này. Thấy giảm 500 cho mã này nó hơi khó thấy. Mình chỉ sâu. Chỗ này mình lên thêm có 2 chấm. Rồi mình đao xuống. Cho nó có khoảng cách. Rồi mình sẽ xoay. Nó có khoảng cách số 2 chấm dễ nhìn. Rồi ở đây tiếp tục là mình mở cái serial monitor này. Rồi các bạn thấy không? Đó, ở trên đây chỉ 30 ha. Ở cái này cũng chỉ 30. Rồi mình dặn lên. Dặn vậy không, đây cũng vậy không. Rồi dặn lên 100. 99. Đó, dặn maximum là 99.
các bạn thấy không? Ok, cái đó là phía cho các bạn để ý là mình sẽ để cái phần mềm này phía dưới để cho các bạn download về các bạn sử dụng, và các bạn chú ý cho mình là những cái lệnh mà của cái màn hình LCD IC tool này á là mình để dưới đây, các bạn nghiên cứu thêm á. Còn mình hướng dẫn rồi tới đây rồi. Xin cảm ơn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Mình sẽ mình sẽ giới thiệu cho các bạn là con sensor ultrasonic ha, kết hợp với lại cái LCD để đo khoảng cách. Rồi mình xin hết.